Cái số vốn chúng ta 100 đô thôi mà chúng ta có thể sử dụng đòn bẩy để chúng ta đặt được một cái lệnh lên đến là 100.000 đô, thì chúng ta có thể thấy được là tôi là một cái người vốn nhỏ, một cái nhà đầu tư nhỏ này trên thị trường, tôi vẫn có thể chúng tôi kiếm được một cái mức lợi nhuận rất là khổng lồ, mức lợi nhuận rất là hấp dẫn ở trên thị trường. Chào mừng mọi người quay trở lại kênh em Forex, mình là Minh. Mình có nhận được rất nhiều câu hỏi của những bạn mới khi mà chúng ta mở tài khoản để giao dịch, thì chúng ta có gặp một cái vấn đề, đó là sàn cung cấp cho chúng ta quá là nhiều lựa chọn để chúng ta chọn đòn bẩy. Chúng ta có thể chọn là 100, 200, 500, 1000 hay thậm chí là đòn bẩy đến mức vô cực. Thì tất cả những cái thông số này nó có ý nghĩa như thế nào và nó sẽ có những cái vấn đề và những cái áp lực như thế nào khi các bạn giao dịch thực tế. Thì trong video ngày hôm nay, bằng những cái kinh nghiệm của mình cũng như là bằng những cái trải nghiệm của mình trên thị trường, mình sẽ chỉ cho mọi người biết được là những cái bạn mới chơi khi ở trên thị trường này, những cái bạn mới đầu tư trên thị trường này, thì các bạn nên chọn cái loại tài khoản với cái đòn bẩy là bao nhiêu. Và chúng ta sẽ đi sâu và chúng ta sẽ hiểu được rõ hơn những cái vấn đề về đòn bẩy, những cái thực tại của nó, những cái ưu điểm của nó và những cái rủi ro của nó mang lại khi các bạn sử dụng đòn bẩy nó là như thế nào ở trên thị trường này. Và chúng ta sẽ bắt đầu video của chúng ta ngay sau đây. Trước khi chúng ta bắt đầu video của chúng ta ngày hôm nay thì mọi người đừng quên là chúng ta vẫn đang có một cuộc thi, và cuộc thi vẫn đang được diễn ra rất là sôi nổi với rất nhiều các thành viên tham gia ở trên đấu trường Forex này. Đây là một cuộc thi rất là, mình nghĩ khá là lớn ở trong năm 2020 do em Forex tài trợ với tổng phần thưởng lên đến 120 triệu, tương đương với khoảng 5.000 đô. Thì tất cả những cái thông tin về cuộc thi này, những cái thông tin bảng xếp hạng cập nhật đang được ở thời điểm hiện tại các bạn đang theo dõi video này thì đều được cập nhật ở trang web emforex.vn. Các bạn có thể tham gia và các bạn có thể theo dõi được thể lệ cuộc thi cũng như là theo dõi thể lệ những cái vị trí thứ hạng của mình ở trên bảng xếp hạng đang là thứ hạng bao nhiêu, để các bạn biết được là mình so với những người khác thì mình đang hơn họ hay mình đang kém họ, và cũng cho bạn được biết nữa là với cái vị trí hiện tại như ở thời điểm này thì cái phần thưởng bạn nhận được là bao nhiêu, 20 triệu hay 30 triệu hay 50 triệu đó. Thì rất hy vọng mọi người sẽ tham gia và các bạn người sẽ cảm thấy rất là vui với cái cuộc thi này. Nó sẽ là một nơi để mọi người giao lưu, cọ sát và mọi người sẽ có thêm những cái mối quan hệ mới, có thêm những cái người trader mới, cũng như là có thêm những cái người bạn mới trên thị trường này, chúng ta học hỏi lẫn nhau. Bởi vì dù gì đi chăng nữa là chúng ta học gì đi chăng nữa thì chúng ta vẫn có một cái cách học tốt nhất, đấy là học từ những cái người mà đồng hành cùng chúng ta, những người trader cùng chúng ta hàng ngày. Chúc chúng ta sẽ cùng thành công trên thị trường này và chúc là các bạn sẽ đạt được giải cao trong cái cuộc thi của em Forex lần này. Chúng ta sẽ vào cái nội dung chính để chúng ta biết được là chọn đòn bẩy như thế nào là phù hợp ở cái phần tiếp sau của video này. Chúng ta sẽ bắt đầu vào video của chúng ta ngày hôm nay. Và đầu tiên chúng ta cần phải hiểu được và chúng ta cần phải biết được là đòn bẩy là gì, và tại sao ở trên thị trường này cái đòn bẩy nó tồn tại mà nó lại xuất hiện ở trong cái thị trường như này, như là một cái điều hiển nhiên và như là một điều phải có. Mình có lưu lại những cái thông tin cho mọi người thấy trên màn hình để mọi người cùng hiểu được đòn bẩy là gì. Nó là việc gửi hoặc là ký quỹ một cái số tiền nhỏ và sau đó vay một lượng tiền lớn hơn để mua các cọc ngoại tệ để trade. Đó. Thì tại sao ở trên cái thị trường này chúng ta cần phải sử dụng đòn bẩy? Tại sao chúng ta không sử dụng toàn bộ những cái phần này là toàn bộ những cái phần tiền chúng ta? Tại sao chúng ta phải đi vay, chúng ta lại phải sử dụng vốn của sàn để chúng ta có được lợi nhuận, đúng không ạ? Thì đây là câu trả lời của mình. Có một cái đặc điểm trong thị trường này mọi người có thể nhìn thấy là tỷ lệ đòn bẩy mà các cái nhà giao dịch hay những cái nhà môi giới, hoặc gọi cách khác đấy, những cái sàn hay cung cấp cho bạn, thì nó thường là cái mức mà từ 100 trở lên. Đại khái các bạn thể hiểu đơn giản là ví dụ các bạn nạp vào 1 đô thì các bạn sẽ với đòn bẩy 100 thì các bạn sẽ có 100 đô các bạn giao dịch. Nếu mà với đòn bẩy 1000 thì các bạn nạp vào 1 đô các bạn sẽ có 1000 đô để các bạn giao dịch. Và nếu mà đòn bẩy là cao hơn nữa, 5000 chẳng hạn, thì các bạn có thể nạp 1 đô các bạn để có 5000 đô để các bạn giao dịch. Nghe rất là tuyệt vời đúng không? Vậy thì cái điều gì nó sẽ ẩn sâu đằng trong những cái việc sử dụng đòn bẩy cao, nó sẽ có rủi ro như thế nào? Bởi vì chúng ta có thể hiểu được và chúng ta có thể nhìn thấy được một điều đơn giản, đó là không lẽ những sàn nó lại kém đến vậy, hoặc là các sàn lại gọi là ưu ái người dùng đến vậy, cứ cho người dùng, người chơi để vay những cái tiền của sàn để họ kiếm được lợi nhuận. Nhưng thực sự là không phải như vậy. Chúng ta cần phải đi dần dần cho đi gốc rễ của vấn đề, chúng ta hiểu được là tại sao sàn còn nó cung cấp cho những cái công cụ tài chính như thế, và chúng ta cần phải làm như thế nào để nó đạt được hiệu quả cao. Thì mình có một cái ví dụ ở đây sưu tầm được cho mọi người thấy được, đó là gì? Khi bước chân vào thị trường này, mình không phải người giao dịch lớn, không phải cá mập, mà mình chỉ có 100 đô để mình bước chân vào thị trường thôi, và mình không sử dụng được đòn bẩy. Thì tức là quan điểm mình là bước chân vào thị trường là mình hoàn toàn mình sử dụng cái vốn của mình thôi, chứ mình không có sử dụng tiền của sàn. Thì với cái vốn 100 đô này
bạn chỉ có thể mua được cặp USD CAD với khối lượng là 0.001 lot thì nó sẽ tương ứng 100 đô. Như mọi người đã biết được là ở trên thị trường này, cái đơn vị giao dịch tối thiểu đó là một lot là bằng 100.000 đô. Đó, mình nhắc lại, một lot là 100.000 đô. Nếu các bạn là người mới, các bạn mới tìm hiểu về thị trường này và các bạn đang chưa rõ những khái niệm về pip, về point, về lot thì các bạn có thể xem cái video của mình về những cái khái niệm này để các bạn nắm rõ được những cái thông tin này trước khi các bạn bước vào những phần nội dung sâu hơn và những cái phần nội dung nó đòi hỏi những cái kiến thức nó cao hơn, đúng không ạ? Chúng ta sẽ tiếp tục với ví dụ của chúng ta như sau, đó là giả sử cái tỷ giá bạn mua vào đấy là 1.31248 và tỷ giá bạn đóng lệnh, tức là bạn chốt lãi thì bạn sẽ là 31448. Thì đối với cái ví dụ này chúng ta có thể thấy được là cái người giao dịch này các bạn đang thắng được là 20 pip, tương ứng với mức lợi nhuận là 100 đô nhân với 20 nhân với cái số vốn bạn vào thì bạn lãi được là 0.152 đô. Thì nếu các bạn có thể nhìn thấy là 0.152 đô chúng ta cứ làm tròn là 0.1 đi thì nó sẽ rơi vào đâu đó, chúng ta sẽ lãi chỉ khoảng là 2.000 đồng, tầm đó 2.300 đồng. Chính vì thế muốn thu được khoản lợi nhuận nhiều hơn thì bạn phải có một số tiền lớn hơn trong tài khoản. Nếu mà các bạn đặt được một cái số lượng lệnh mua nó lớn hơn thì bạn sẽ là 100.000 đô trở lên chẳng hạn thì bạn sẽ thu về được 152 đô. Thì đây là cái ý nghĩa và cái lý do là tại sao cái đòn bẩy nó ra đời, nó sẽ trợ giúp cho các bạn trong cái thị trường này một cách nó hoàn hảo và một cách nó tối ưu như thế nào. Rõ ràng là bây giờ chúng ta sử dụng cái số vốn chúng ta 100 đô thôi mà chúng ta có thể sử dụng đòn bẩy để chúng ta đặt được một cái lệnh lên đến là 100.000 đô thì chúng ta có thể thấy được là tôi là một người vốn nhỏ, một người nhà đầu tư nhỏ này trên thị trường, tôi vẫn có thể chúng tôi kiếm được một cái mức lợi nhuận rất là khổng lồ, mức lợi nhuận rất là hấp dẫn ở trên thị trường. Đó, thì đây là cái ưu điểm thứ nhất của cái đòn bẩy mà mọi người nên nhớ, mọi người nên lưu ý. Và tiếp sau chúng ta đi theo đến một cái ví dụ tiếp sau. Đây là một cái ví dụ giúp cho mọi người hiểu rõ được hơn là giữa cái mối quan hệ giữa đòn bẩy và cái mối quan hệ giữa cái số tiền mọi người ký quỹ. Đó, ở đây ví dụ tài khoản các bạn đang có là 1.500 đô. Bạn muốn đặt lệnh mua là EU với khối lượng là một lot, tức là tương ứng với 100.000 euro thì tỷ giá mua vào là 11450. Đó. Thì nếu bạn không sử dụng đòn bẩy thì số tiền ký quỹ các bạn sẽ là phải là 111.000 đô. Thì rõ ràng là một người trader nhỏ lẻ chúng ta không thể nào chúng ta có một cái số vốn rất là lớn như thế này chúng ta tham gia vào thị trường. Chúng ta sử dụng đòn bẩy là 1.100 thì chúng ta sẽ phải ký quỹ là 1.114 đô. Đòn bẩy 500 chúng ta sẽ ký quỹ là 222 đô và đòn bẩy 2000 chúng ta ký quỹ là 55 đô. Đó. Thì ở đây chúng ta như mình đã nói ở trên thì rõ ràng chúng ta thấy một điều đó là gì? Đòn bẩy càng cao thì cái số tiền của nhà đầu tư, tức là những cái trader chúng ta sẽ phải ký quỹ nó sẽ càng thấp. Đó. Nhưng liệu rằng cái việc mà ký quỹ thấp này nó sẽ là một cái lợi điểm cho các bạn hay nó sẽ lại là một cái nhược điểm dành cho các bạn khi các bạn tham gia thị trường thì mình sẽ giải thích cho các bạn bằng kinh nghiệm của mình cũng như là bằng những cái trải nghiệm của mình trên thị trường này. Cái điều đầu tiên mình muốn giải thích cho mọi người đó là gì? Là sử dụng đòn bẩy, nhắc đi nhắc lại mọi người, đấy là con dao hai lưỡi. Bởi vì mình là một người trader theo phong an toàn, thế nên là mình sẽ không thích những cái gì nó quá là rủi ro. Các bạn có thể đặt câu hỏi và các bạn có thể nhớ lại là nếu các bạn đã có nói chuyện với mình các bạn nào có thể liên lạc với mình thì cái lời khuyên của mình đầu tiên dành cho các bạn đó là gì? Đó là luôn luôn các bạn nên mở tài khoản mức đòn bẩy thấp thôi, chứ các bạn đừng nên mở tài khoản mức đòn bẩy cao. Và đến cái thời điểm này nếu các bạn đang xem video này thì các bạn sẽ nghĩ là vậy tại sao anh ấy lại khuyên mình là nên mở tài khoản mở cái đòn bẩy nó thấp thôi, trong khi rõ ràng là những cái ví dụ mà anh ấy vừa đưa ra thì việc lựa chọn đòn bẩy càng cao thì nó sẽ càng có lợi hơn cho trader, đúng không ạ? Thì mình nhắc lại mọi người đấy, quan điểm của mình đó là gì? Đó là sử dụng đòn bẩy nó sẽ như là con dao hai lưỡi. Đó, mình phải ghi rất là to và rất là rõ trên màn hình cho mọi người. Vì nó thực sự có khả năng mở rộng lợi nhuận của các bạn và cả cái thua lỗ của các bạn. Các bạn nên nhớ là gì? Đó là lợi nhuận cao nó sẽ đi kèm với rủi ro cao. Đó là một cái điều các bạn phải nên lưu ý trên thị trường này, và ở bất cứ một cái thị trường nào nó cũng thế. Nó sẽ không có cái gì nó quá là đơn giản, nó quá là dễ dàng cho các bạn khi các bạn tiền nó đến các bạn quá là dễ dàng và các bạn sử dụng cái tiền của người khác nó không hợp lý, đúng không ạ? Mức đòn bẩy càng lớn rủi ro các bạn sẽ phải gánh chịu càng cao. Đây là một cái lần nữa mình nhấn mạnh lại cho cái ý ở trên, và mình sẽ có một cái ví dụ cho mọi người để mọi người nhìn thấy được là chúng ta sử dụng đòn bẩy cao thì cái rủi ro thực tế chúng ta giao dịch nó sẽ là như thế nào.
Đây là một cái ví dụ mình sưu tầm được, mình sẽ trình bày cho mọi người hiểu rõ được là cái đòn bẩy cao nó sẽ có cái tác động như thế nào đến tâm lý và đến tài khoản của mọi người. Và chúng ta có hai người là người A và người B, thì chúng ta có cái điều gì ở đây? Đó là gì? Là đều có số vốn giao dịch là 10.000 đô la và đều sử dụng đòn bẩy là 1/100. Đó. Sau khi cả hai thực hiện phân tích thì cả hai đều chung ý tưởng là Uzi sẽ giảm giá và cả hai sẽ thực hiện mức bán tại mức là giá là 120. Đó. Như ở đây chúng ta thể thấy được là hai nhà đầu tư đều có số vốn gốc là như nhau là 10.000 đô và sử dụng đòn bẩy là 100. Thì chúng ta thể có đánh được một cái lệnh với khối lượng rất là lớn. Nếu chúng ta sử dụng đòn bẩy là 10 thì chúng ta sẽ có 100.000 đô. Và chúng ta sử dụng ở đây, chúng ta sử dụng đòn bẩy đến tận 100 thì nó sẽ có cái số vốn chúng ta có thể khả dụng đến 1 triệu đô. Đó. Chúng ta xem hai nhà đầu tư bước chân thị trường như thế nào. Uzi đang ở mức giá là 120 thì chúng ta thể tính được một pip của Uzi sẽ cho là chúng ta một cái giá trị là 8.30 đô. Nếu những cái nhà đầu tư này nó sẽ mua 5 lót thì cái giá trị một pip nó sẽ là 41,50 đô. Đó. Nhưng thật không may là đối với những hai nhà đầu tư này, quyết định của họ nó đã quyết định sai lầm và chúng ta sẽ có thể thấy là Uzi tăng lên giá 121 thì những cái nhà đầu tư đã lỗ 100 pip trong cái giao dịch này. Thì chúng ta sẽ cùng nhìn ở trên bảng, chúng ta cùng phân tích được là đối với hai nhà đầu tư này thì những người sử dụng mức đòn bẩy có thể là cùng như nhau nhé, thì nó sẽ có những mức khác nhau thực tế nó như thế nào. Ở đây chúng ta sẽ có hai cột, đấy là nhà giao dịch A và nhà giao dịch B. Số vốn ban đầu đều là 10.000 đô và cái đòn bẩy thực tế sử dụng là 50 lần và đòn bẩy thực tế sử dụng là 5 lần. Thì ở đây cái câu chuyện là mọi người cần phải quan tâm là cái mức đòn bẩy thực tế mọi người sẽ phải biết được, mọi người sẽ phải nắm được nó là như thế nào. Rõ ràng là ở trong cái phần trước mọi người để thấy được cái ví dụ của chúng ta là hai cái nhà giao dịch này họ đều được cung cấp cho một cái mức đòn bẩy như nhau, đấy là 1/100. Đó. Vậy thì khi mà vào thực tế không có nghĩa là lúc nào chúng ta sẽ sử dụng full 100% cái đòn bẩy này, mà có thể chúng ta sẽ sử dụng ít hơn và chúng ta sẽ sử dụng, một người sử dụng ở mức là ít nhất, một người có thể sử dụng ít vừa, một người sử dụng ở mức trung bình. Đó. Thì cái mức đòn bẩy thực tế này nó mới là mức đòn bẩy mà mọi người cần phải quan tâm, mọi người cần phải lưu ý ở trên thị trường. Đó. 10.000 đô chúng ta sử dụng cái đòn bẩy 100 thì chúng ta sẽ có đến 1 triệu đô để chúng ta giao dịch, đúng không ạ? Nhưng ở đây chúng ta sẽ sử dụng những cái này, ở đây nhà giao dịch A chúng ta sẽ sử dụng là 5 lót. Đó. Và nhà giao dịch B là người an toàn hơn, người ta sẽ sử dụng là 0.5 lót thôi. Rõ ràng là với 1 triệu đô khả dụng các bạn để giao dịch thì với cái khối lượng 500.000 đô là các bạn mới chỉ sử dụng 50% cái số lượng tài khoản các bạn thôi. Đó. Còn các bạn này chỉ sử dụng là 50.000 thì các bạn sẽ sử dụng rất là ít so với cái tài khoản của các bạn. Thì chúng sẽ thể thấy là những cái biến động ở trên thị trường sẽ ảnh hưởng đến tài khoản như thế nào. Ở đây khi mà các bạn lỗ 1 pip thì với 5 lót các bạn sẽ lỗ mất là 4.150 pip, 4.150 đô. Và bạn này sẽ chỉ lỗ là 415 đô thôi. Và cái tỷ lệ phần trăm thua lỗ so với vốn ban đầu của bạn này sẽ là 41,5%, tức là thua gần nửa tài khoản. Nhưng bạn này sẽ chỉ thua là 4,15% tài khoản thôi. Như vậy thì cái phần còn lại của hai người này thì chúng ta để thấy rõ ràng là người trader B nó sẽ lại nhiều vốn hơn để các bạn tham gia trên thị trường này tiếp tục. Đó. Thì đây là một cái khái niệm khá là trừu tượng và khá là mơ hồ cho mọi người khi mà chúng ta chưa nắm rõ, chúng ta chưa hiểu được về cái đòn bẩy thực tế nó sẽ diễn ra như thế nào. Đó. Thì các bạn chỉ cần nhớ giúp mình là có thể sàn cung cấp cho các bạn các cái mức đòn bẩy là 100, 200, 300 gì đó. Nhưng mình nghĩ các bạn nên chỉ chọn những mức đòn bẩy là 100 và 200 thôi, để mà đến lúc giao dịch thực tế cái tâm lý các bạn nó luôn được ổn định và các bạn luôn được cẩn trọng với cái rủi ro. Bởi vì mình nói cho các bạn một điều, đó là khi các bạn ký quỹ được càng ít thì tức là cái số vốn khả dụng các bạn tham gia tiếp tục vào thị trường để mở những cái lệnh mới các bạn càng nhiều, thì các bạn sẽ không quản lý được những cái tâm lý các bạn, và các bạn không quản lý được cái vốn các bạn thì các bạn sẽ cứ thế các bạn mở những lệnh mới liên tục. Và gần như là mình đã gặp rất nhiều các bạn không quản lý được vốn, các bạn mở full đến những cái lệnh đó. Các bạn IB sẽ muốn các bạn chọn những cái loại tài khoản với những cái mức đòn bẩy cao và các bạn sẽ mở được những cái lệnh cao, thì như thế sẽ có lợi cho họ hơn mà nó sẽ đem lại những cái rủi ro cho các bạn nhiều hơn. Các bạn chỉ cần nhớ một cái điều mà mình muốn nói các bạn là gì, đó là các bạn mới bước chân vào thị trường, nếu mà các bạn chọn một cái đòn bẩy nó quá là cao thì cái tỷ lệ ký quỹ các bạn sẽ rất là thấp. Lúc đó đến lúc mà các bạn bước vào giao dịch thực tế thì các bạn sẽ mở rất là nhiều lệnh, thậm chí các bạn sẽ không kiểm soát được những cái lệnh đó. Và chỉ cần một vài cái lệnh nó đi ngược chiều, ngược xu hướng các bạn thôi là
các bạn sẽ không thua ngay được, nhưng các bạn sẽ bị cuống và các bạn sẽ bị không biết phải xử lý như thế nào, rồi các bạn sẽ lại buy sell hai đầu, rồi các bạn sẽ lại làm một loạt những cái lệnh mới mà các bạn sau khi nhìn lại có thể các bạn sẽ không hiểu được chính vì tại sao tại thời điểm đó mà mình lại mở ra những cái lệnh đó, mà đáng nhẽ mình nên đóng những cái lệnh kia đi, nhưng hoàn toàn các bạn không biết những cái điều đó bởi vì các bạn đã chọn một cái mức đòn bẩy nó rất là cao rồi. Đó thì nó sẽ là một cái chuỗi mà nó giật dây và nó sẽ làm cho các bạn là có những cái trải nghiệm không tốt và cái tâm lý các bạn nó sẽ không ổn định trên thị trường. Đó. Vậy lời khuyên của mình đến thời điểm hiện tại dành cho mọi người là khi các bạn mở tài khoản, mình nghĩ là nên chọn mức đòn bẩy đâu đấy rơi vào khoảng 100 hoặc 200 thì đó là phù hợp. Và đây thực sự là cái mức đòn bẩy đến thời điểm hiện tại mình vẫn đang sử dụng và mình vẫn đang áp dụng cho tài khoản của mình. Bởi vì sao? Nó không phải là mức đòn bẩy quá cao và nó cũng không phải mức đòn bẩy quá thấp. Nó không phải quá thấp đến cái mức mà các bạn không thể sử dụng và không thể tối ưu được cái lợi điểm của thị trường này. Và nó cũng không phải là mức đòn bẩy quá cao để khiến các bạn khi bước vào thị trường các bạn giao dịch thực tế các bạn bị hoảng loạn hoặc các bạn bị rơi vào cái trạng thái tâm lý là muốn mở nhiều lệnh, đúng không ạ? Thì đây là lời khuyên của mình. Và có thể các bạn sẽ có những quan điểm khác về đòn bẩy, có những quan điểm và những cái suy nghĩ khác về đòn bẩy là sử dụng đòn bẩy cao hơn hoặc sử dụng đòn bẩy thấp hơn. Thì mình rất vui khi được nghe cái suy nghĩ của các bạn và những cái chia sẻ của các bạn ở trong cái phần comment hoặc ở trong những kênh liên lạc, những kênh tương tác với mình. Và cảm ơn mọi người theo dõi video của mình ngày hôm nay. Rất hy vọng một lần nữa những kiến thức của mình, những cái kinh nghiệm của mình đã giúp cho mọi người ở trên thị trường này có thể sử dụng tốt hơn những cái công cụ tài chính mà sàn cung cấp, cũng như là chúng ta có thể sử dụng tốt hơn cái mức lợi nhuận mà chúng ta đạt được. Và cảm ơn mọi người theo dõi video của mình và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.